Xin chào các bạn, hôm nay mình xin chia sẻ các bạn một trận đấu rất hay của đội Nguyễn Thành Bảo và Lê Phan Trọng Tính. Trận này diễn ra sáng hôm nay 13 tháng 9 2022. Nguyễn Thành Bảo cầm đội đầu tiên, còn Phan Trọng Tính cầm đen thủ hậu và đánh rất là hấp dẫn mà bạn thưởng thức.将军，将军，将军。
将军，将军，将军，将军，将军，Chơi đến đây thì Lê Phan Trọng Tính đã buông cờ nhận thua. Video của mình cũng xin kết thúc ở đây. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn thích, bạn đừng quên bấm đăng ký, bấm chuông. Mình sẽ tìm video hay nhất và mới nhất để phục vụ các bạn. Xin cảm ơn các bạn. Xin chào các bạn ở đây và hẹn các bạn ở video sau.